Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Hôm nay xin gửi tới cô bác, anh chị và các bạn một cách làm bánh bột lọc với 4 tiêu chí: đẹp, độc, lạ và ngon. Nếu thích, xin mời vào bếp làm cùng với Hana nhé. Trước tiên, mình sẽ chuẩn bị phần nhân. Nhân của mình gồm có 150g củ cải trắng sau khi gọt vỏ rửa thật sạch. Mình sẽ cắt hạt lựu nhỏ. 150g cà rốt, mình cũng bào vỏ rửa sạch, cắt hạt lựu. 150g đậu Hà Lan. Đậu Hà Lan này Hana sử dụng đậu đông lạnh. Và 150g hạt bắp. Bắp Hana cũng sử dụng bắp đông lạnh. Nấu sẵn khoảng 1 lít nước. Khi nước sôi cho vào 1/4 muỗng cà phê muối và cho hết tất cả các nguyên liệu lúc nãy vào, trụng sơ khoảng 3 phút. Với đậu đông lạnh và bắp đông lạnh, cô bác, anh chị và các bạn lấy từ tủ đông ra, mình cho vào nước sôi liền, đừng rã đông. Sau 3 phút, vớt hết tất cả các nguyên liệu ra, cho vào tô nước lạnh, để khoảng 1 phút. Sau đó đem đổ hết nước và để ráo. Tôm thì Hana sử dụng khoảng 200g. Cô bác, anh chị và các bạn thích ăn tôm nhiều thì mình có thể tăng lên. Sau khi lột vỏ, rửa sạch và rút vỏ chỉ đen, mình cắt hạt lựu nhỏ. Hoặc là mình dùng tôm nhỏ, có thể để nguyên con. Đun nóng 1 muỗng canh dầu ăn. Khi dầu nóng, cho một ít hành tím cắt lát vào, phi cho tới khi hành vàng và thơm thì vớt bỏ xác hành. Sau đó cho phần rau củ vào, đảo đều khoảng 1 phút. Nêm vào 2 muỗng cà phê bột nêm. Mình không cần phải nêm đường vì rau củ đã đầy đủ chất ngọt. Trộn đều và đậy nắp lại, nấu khoảng 5 phút cho tất cả các rau củ này đều chín. Thỉnh thoảng mình sẽ dỡ nắp ra, trộn đều lên để phần rau củ ngấm đều gia vị. Sau 5 phút, mình sẽ cho hết phần tôm lúc nãy vào, trộn đều và nấu cho tới khi tôm chín hoàn toàn thì mình tắt bếp. Xong phần nhân, mình sẽ chuẩn bị phần bột. Bột Hana sẽ chia sẻ 2 cách. Cách thứ nhất là mình không dùng bột mà mình dùng rau câu. Cho vào son 900ml nước. Thêm vào một gói rau câu dẻo khoảng 12g, khuấy đều, vừa cho vừa khuấy để rau câu không bị đóng cục, để khoảng 15 phút. Sau 15 phút, bắt son rau câu lên bếp, khuấy một lần nữa và đậy nắp lại, nấu cho tới khi rau câu gần sôi. Thỉnh thoảng cô bác, anh chị và các bạn nhớ dỡ nắp ra, khuấy đều để tránh rau câu bị khét ở đáy. Và nhớ canh chừng kẻo rau câu sôi tràn ra bếp. Khi rau câu sôi, dỡ nắp ra khuấy đều, hạ lửa nhỏ, nấu thêm khoảng 10 phút nữa để rau câu tan hoàn toàn và tránh bị ra nước. Khuôn làm bánh thì Hana sử dụng khuôn chữ nhật có 40 ngăn. Mỗi ngăn nhỏ có kích thước khoảng 5cm và 2cm. Khi cho nhân vào khuôn, cô bác, anh chị và các bạn đừng cho nhiều quá hoặc là dày quá, mình chừa khoảng trống để một chút mình cho rau câu vào, rau câu dễ kết dính. Nếu không, phần nhân này mình sẽ bị rời rạc khi lấy ra khỏi khuôn. Sau đó rót phần rau câu nóng vào và để nguội, cho vào tủ lạnh cho tới khi phần bánh này đông đặc lại hoàn toàn. Nếu cô bác, anh chị và các bạn không thích ăn rau câu thì Hana có chia sẻ phần bột. Bột thì mình sẽ dùng bột năng 200g, rây đều cho vào tô. Đây là 200ml nước. Mình sẽ cho từ từ khoảng 1/2 vào
khuấy cho tới khi hỗn hợp bột hơi sệt lại. Thêm vào 2 muỗng canh dầu ăn, khuấy đều cho tới khi bột và dầu thật là hòa quyện. Và cho tiếp hết phần nước còn lại vào, khuấy đều để qua một bên. Tiếp theo mình sẽ cho 200ml nước vào son. Sau đó thêm vào 1/4 muỗng cà phê muối, khuấy đều và nấu cho tới khi nước sôi. Khi nước sôi thì mình tắt bếp. Sau đó khuấy đều tô bột lên và cho từ từ phần nước sôi này vào, vừa cho vừa khuấy. Và cho hết phần nhân lúc nãy vào bột, trộn đều lên. Lượng bột và lượng nhân thích hợp là bột không quá nhiều và nhân cũng không quá đặc. Trong khi chuẩn bị phần bột, cô bác anh chị và các bạn nhớ bắt sẵn một xửng nước sôi. Khi pha bột xong là mình có thể đi hấp bánh. Quét một ít dầu ăn chống dính vào khuôn để một chút mình lấy bánh ra cho dễ. Sau đó khuấy đều bột và nhân và cho vào khuôn. Cũng đừng cho nhân quá nhiều, vì nếu không một chút phần nhân này cũng dễ bị rớt ra ngoài sau khi hấp. Đậy nắp lại, bánh này mình sẽ hấp ở lửa vừa khoảng 15 phút. Trong khi hấp, thỉnh thoảng cô bác anh chị và các bạn cũng nhớ dỡ nắp ra xả hơi, nếu không phần bánh mình dễ bị xì ra ngoài, nhìn không đẹp mắt. Sau 15 phút tắt bếp và để cho bánh thật là nguội trước khi lấy ra khỏi khuôn. Và đây là thành phẩm bánh Hana làm từ bột năng. Bánh rất là mềm và dẻo, phần nhân bên trong nhìn rất là bắt mắt. Bánh này cô bác anh chị và các bạn có thể ăn kèm với phần nước chấm Hana có chia sẻ phía dưới. Và đây là thành phẩm bánh được làm từ rau câu. Bánh trong suốt, nhìn rất là đẹp. Mình không cần phải chấm thêm bất kỳ nước chấm nào khác vì bánh rất là vừa ăn. Bánh vô cùng đẹp mắt và thanh mát. Bánh thích hợp cho bạn nào muốn giảm cân nhưng mà vẫn thèm ăn vặt. Rau củ thì giòn ngọt tự nhiên, phần rau câu thì dai giòn, kết hợp với nhân tôm, đem lại cho cô bác anh chị và các bạn một hương vị vừa ngon, vừa lạ, vừa độc, vừa đẹp của món bánh bột lọc này. Hy vọng cô bác anh chị và các bạn sẽ thích. Cảm ơn cô bác anh chị và các bạn đã xem.